Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về hàng không, tìm hiểu về máy bay và cũng như chuyến bay đến và đi mà ở sân bay Tân Sơn Nhất nào. Rất là nhiều điều thú vị đó. Còn bây giờ thì cùng mình đi tìm hiểu thôi nào. Và trước khi tới với những chiếc máy bay to lớn hay là tìm hiểu về những loại động cơ thì chúng ta sẽ cùng ngắm nhìn chiếc Airbus A320 của hãng không Việt JetAir, chiếc máy bay mang số đăng bạ VNA 668. Chiếc máy bay này đã hơn một thập kỷ rồi và chiếc máy bay này có trang bị động cơ CFM 56. Và chiếc máy bay này đặc biệt hơn là khi gọi là đảo ngược hệ thống thổi ngược động cơ hay còn là reverse á, thì nó sẽ nở ra như một bông hoa với cái 4 miếng cản á, nó sẽ mở ra rất là đẹp luôn, nhìn như một bông hoa luôn mọi người. Bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và mọi người đừng rời bỏ video sớm nhé. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu rất là nhiều về động cơ cũng như là nhiều dòng máy bay, cũng như là ngắm nhìn những chiếc máy bay rất là đẹp đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chúng ta tạm thời chia tay với Airbus A320. Chúng ta sẽ tới với Boeing 7879 Dreamliner của Qatar Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hiện tại thì Doha, Qatar thì đã được mở lại rồi và hãng hàng không Qatar Airways cũng đã kết nối lại đường bay Doha về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Nhưng mà các chuyến bay thì không đều lắm đâu mọi người. Sẽ có những cái ngày bay rất là sớm, có những ngày bay rất là trễ và không có nhiều chuyến bay. Một ngày hình như là mỗi ngày có một chuyến thôi. Trước đây thì Qatar Airways có 2 chuyến một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất cơ. Nhưng mà hiện tại thì hãng hàng không này còn đang chỉ có một chuyến thôi. Và chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và mọi người có để ý cái phần động cơ của chiếc Boeing 7879 Dreamliner này không? Đây là động cơ Gen X1B. Và có cái phần răng cưa rất là đặc trưng ở ngay phía sau á. Đặc trưng này ở đuôi động cơ Gen là giúp triệt tiêu đáng kể tiếng ồn, tạo nên sự êm ái danh tiếng cho dòng Dreamliner. Và đây chúng ta sẽ thấy được rằng cái động cơ thì nó sẽ tách đôi ra để nó có thể gọi là thổi ngược cái dòng khí để giúp máy bay phanh lại. Đặc biệt hơn thì cái động cơ này thì nó lại là một trong những cái động cơ rất là đẹp. Và dòng Boeing hiện tại kể dòng 737 Max cũng có những phần răng cưa đấy. Đây là một đặc trưng của những cái dòng động cơ thế hệ mới của nhà Boeing. Và đây chúng ta sẽ thấy được rằng cái động cơ vẫn đang thổi ngược đó, nó sẽ tách đôi ra và cái phần phía đuôi đằng sau sẽ có cái phần răng cưa đó. Và chiếc máy bay của chúng ta là chiếc A7BMH và nó là một trong những dòng máy bay Boeing 787 Dreamliner và Qatar Airways khách hàng đầu tiên của dòng máy bay Boeing 787 này. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng di chuyển về khu vực bãi đỗ. Và mọi người biết không thì Qatar Airways hiện tại đang là một trong những hãng hàng không hàng đầu thế giới, đứng số 1 theo bảng xếp hạng của Skytrax đó mọi người. Và bây giờ chiếc máy bay đang tiến vào khu vực bãi đỗ của mình. Và hiện tại thì hãng hàng không Qatar Airways cũng đang bắt đầu nối lại từng bước kết nối giữa Doha và sân bay Tân Sơn Nhất. Tuy là chưa liên tục và cũng chưa nhiều chuyến như ngày xưa, nhưng mà đây là một tín hiệu rất là đáng mừng. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển qua tìm hiểu về các dòng máy bay nhỏ hơn như Airbus A320 cũng như là động cơ của nó xem có gì thú vị không nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A321 của Pacific Airlines, một công ty thành viên của Vietnam Airlines. Pacific Airlines thì với Vietnam Airlines thì màu sơn mọi người sẽ thấy nó giống y chang nhau luôn, nhưng mà ở phần phía dưới chúng ta sẽ thấy là có cái dòng chữ vận hành bởi Pacific Airlines đó, và chúng ta sẽ thấy rất là rõ luôn. Mua vé của Pacific Airlines thì có thể mua trực tiếp tại trang web của Vietnam Airlines. Và chúng ta sẽ thấy được vé của Pacific Airlines thì sẽ rẻ hơn của Vietnam Airlines khoảng 100.000. Đây là một trong những điều mà mọi người cần phải lưu ý nhé. Thì khi mà mua vé trên trang web của Vietnam Airlines thì nó sẽ có ghi là vận hành bởi hãng hàng không nào. Bởi Vietnam Airlines là bay với các dòng máy bay của Việt Nam, còn vận hành bởi Pacific Airlines thì sẽ được làm quầy thủ tục của Pacific. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Airbus A320 của Air Cambodia. Chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không, động cơ khác với chiếc Airbus A320 đầu clip của Vietjet Air. Chiếc máy bay này trang bị động cơ khác. Và chiếc máy bay này trang bị hai động cơ IAE V2500 và nó đặc trưng khác biệt so với CFM 56 là chiếc máy bay này để động cơ nó sẽ tách đôi ra. Thì nhìn chúng ta sẽ thấy như cái động cơ bị tách đôi ra đó. Và Air Cambodia là một hãng không đến từ Campuchia và cái màu sơn chúng ta đang thấy đây là màu sơn cũ của hãng. Hiện tại thì hãng không này đã cập nhật màu sơn mới và nhận diện thương hiệu mới, nhưng mà họ chưa thay đổi nhiều đâu.
mới thay đổi trên một chiếc ATR72-600 thôi. Còn các máy bay khác thì như chiếc máy bay này thì màu sơn cũ nó như thế nào thì họ sẽ giữ nguyên như vậy. Và vé đi của Air Cambodia từ Campuchia về đến thành phố Hồ Chí Minh sẽ cũng mắc lắm mọi người, không hề rẻ đâu. Các chặng bay ở Đông Dương như là Việt Nam, Lào, Campuchia thì giá vé cũng khá là cao đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này cũng được trang bị động cơ IAE V2500 đó mọi người. Và đây là chúng ta sẽ nhìn được cận cảnh hơn và nhìn sẽ rõ hơn, và chúng ta sẽ được nghe những cái âm thanh của động cơ này. Và chúng ta đang được thấy cận cảnh cái động cơ IAE V2500 nó tách đôi ra. Và bây giờ tạm biệt chiếc Airbus A321, chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 737 MAX 8. Chiếc máy bay này đặc biệt ở một chỗ là chiếc máy bay thuộc biên chế của Malaysia Airlines, và chiếc máy bay này là chiếc máy bay đầu tiên gia nhập đội bay Boeing 737 MAX của Malaysia. Và Boeing 737 MAX thì đặc trưng nhìn bên ngoài chúng ta sẽ nhìn về phần động cơ, và động cơ thì có phần răng cưa đó mọi người, rất là giống của Boeing 787 đó, nó giảm thiểu tiếng ồn. Và cái phần đặc trưng hơn nữa là phần winglet nó sẽ chẻ đôi rất là lớn. Đó, chúng ta sẽ thấy được rằng đây là một trong những điểm đặc trưng mà nhìn bên ngoài chúng ta có thể phân biệt đâu là dòng máy bay Boeing 737 thường và đâu là Boeing 737 MAX. Và mọi người biết không, chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình chúng ta là gia nhập đội bay của Malaysia vào tháng 11 năm 2023, và hiện tại chiếc máy bay này đã 2,7 năm tuổi. Và chiếc máy bay thực hiện các chặng bay từ Mỹ về đến Malaysia, và nó đã gia nhập đội bay và sau đó trở lại Malaysia đang rất đầy máy bay này. Và đặc biệt là các dòng Boeing 737 MAX của Malaysia cũng đang được rất nhiều chặng bay tới và rất nhiều khung giờ khác nhau nha mọi người. Trong một ngày hiện tại thì có khoảng ít nhất là 1 đến 2 chuyến Boeing 737 MAX sẽ ghé sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta đang tiến vào khu vực bãi đỗ, và chiếc máy bay của Malaysia sẽ ở lại sân bay khoảng 1 tiếng đồng hồ để có thể đón và trả khách. Sau đó thì sẽ trở ra đi về sân bay Kuala Lumpur. Và đây là chiếc máy bay đầu tiên gia nhập đội bay của Malaysia, mình xin nhắc lại như thế. Và cũng rất là hiếm gặp chiếc máy bay này, tại vì nó cũng bay rất là nhiều nơi, và để gặp được nó thì cũng rất là khó khăn, rất là hiếm đó mọi người. Và bây giờ thì tạm biệt với chiếc Boeing 737 MAX này, chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc máy bay của nhà Vietjet Air. Chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A321 Neo của Vietjet. Và điều đặc trưng là chữ Neo đó là gì? Đó là New Engine Option, đó là động cơ mới đó mọi người. Động cơ sẽ to hơn, nhìn nó hoành tráng hơn và bay xa hơn, tiết kiệm nhiên liệu hơn. Và đây chúng ta sẽ được nhìn cận cảnh cái động cơ đấy. Và cũng nói thêm rằng thì hãng hàng không Vietjet Air đang tiến tới nhận thêm rất là nhiều dòng máy bay, kể cả Airbus A321 XLR là dòng máy bay Airbus A321 bay siêu xa, và Airbus A330-900 hay còn gọi là Airbus A330 Neo đấy, cũng sử dụng động cơ mới luôn. Và tín hiệu thì khoảng tháng 6 là sẽ nhận Airbus A330 Neo, và tháng 7 sẽ là Airbus A321 XLR. Đây là trong gói hợp đồng mà Vietjet đã ký với Airbus với rất nhiều loại máy bay, với rất nhiều dòng máy bay luôn. Và đó là những dòng máy bay Airbus A320 nhỏ nhắn xinh xắn. Giờ chúng ta sẽ chuyển qua các máy bay lớn hơn, và chúng ta sẽ cùng xem những chiếc máy bay đó như thế nào, và cũng như là tìm hiểu về động cơ, cũng như là một vài điều thú vị về những dòng máy bay, chẳng hạn như Airbus A350-900 của Vietnam Airlines nha. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với niềm tự hào của Vietnam Airlines, dòng máy bay Airbus A350-900. Và Vietnam Airlines là một trong hai hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay này. Và bây giờ máy bay đang cất cánh hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và nói thêm rằng thì Vietnam Airlines đã rất là nhanh chóng đưa dòng máy bay Airbus A350 này vào phục vụ, đưa hành khách đi rất là nhiều nơi. Còn bây giờ quay trở lại, chúng ta sẽ tới với Airbus A350-900 của Turkish Airlines thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và Airbus A350 thì sử dụng động cơ Rolls-Royce Trent XWB-84. Đặc trưng dòng này được thiết kế riêng cho dòng máy bay Airbus A350, và nó cực kỳ khổng lồ nhưng lại có một trong những động cơ yên tĩnh nhất trên thế giới hiện nay. Và mọi người thấy không, đây là động cơ do Rolls-Royce sản xuất và có cái logo Rolls-Royce ngay trên phần động cơ luôn. Và Airbus A350-900 thì có khoảng 10 cái bánh xe, và
mỗi bên là sẽ là có 4 cái bánh xe ở càng đáp chính và 2 chiếc ở càng đáp mũi. Và chúng ta có tổng cộng là 10 cái bánh xe. Khác với dòng máy bay Airbus A350 1000 thì sẽ có 14 cái bánh xe, còn Airbus A350 900 thì chỉ có khoảng 10 bánh xe thôi. Và bây giờ thì chiếc máy bay của Turkish Airlines đã hạ cánh thành công và thoát ly khỏi đường băng 25 phải. Bây giờ thì chiếc máy bay này nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ của mình, và Turkish sẽ ở lại cũng khoảng vài tiếng đồng hồ trước khi mới trở lại thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ nha mọi người. Và mình cũng nói rằng Istanbul là thành phố lớn của Thổ Nhĩ Kỳ thôi, chứ không, Istanbul không phải là thủ đô của Thổ Nhĩ Kỳ đâu nha. Nhiều bạn đang bị nhầm lẫn cái này. Nó cũng giống như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội mọi người. Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố lớn của Việt Nam, còn Istanbul cũng là thành phố lớn của Thổ Nhĩ Kỳ. Đấy là nhiều bạn hay bị lẫn lộn cái đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ thấy được rằng dòng máy bay Airbus A350 là một dòng máy bay siêu xa. Nó bay rất là xa và có cái phần winglet cũng rất là đặc trưng, rất là cong, cũng không phải vuông vức đâu mà nó cong bo tròn rất là đẹp. Và các dòng máy bay mà bay siêu xa hơn nữa thì cái cánh cong nó cũng sẽ có khí động học hơn rất là nhiều. Và họ cải tiến cái winglet đó rất là nhiều luôn mọi người. Mỗi năm họ sẽ cải tiến một chút một đấy. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng rẽ vào khu vực của đường lăn và tiến vào khu vực bãi đỗ. Turkish Airlines hiện tại đang có một chuyến một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất thôi. Trước đây, trước khi chiến sự Trung Đông nổ ra thì hãng hàng không Turkish Airlines là có 2 chuyến một ngày. Một chuyến vào buổi sáng và một chuyến vào buổi chiều này. Nhưng mà hiện tại thì hãng đã rút lại còn một chuyến thôi. Và Turkish là kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh đi Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, và từ Thổ Nhĩ Kỳ có thể đi châu Âu được này. Đây là một trong những sự lựa chọn rất là tốt đấy. Và đặc biệt là những bạn nào ở Cộng hòa Séc thì mình hay thấy lựa chọn đi Turkish lắm, hoặc là đi các nước vùng châu Âu ấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một nhân vật khác, chiếc Airbus A321 của Thái Air. Và Thái Air là một trong những công ty liên doanh của Air có mặt tại Thái Lan đó mọi người. Và trên máy bay này thì sẽ có cái cờ của Thái Lan. Và cũng giống như Thái Vietjet của chúng ta vậy, thì chúng ta sẽ là có những cái chi nhánh ở Thái Lan vậy, và được bay từ Thái Lan đi rất là nhiều nơi. Và chiếc Airbus A321 Neo này cũng đang nhanh chóng thoát ly khỏi đường băng 25 phải và hướng về khu vực bãi đỗ. Air thì có cái đặc biệt đó là sẽ về đến nhà ga, ví dụ nhà ga T2 thì họ chỉ có 45 phút để quay đầu trở ra và cất cánh về thôi. Do hãng hàng không giá rẻ nên thế họ sẽ tiết kiệm thời gian quay đầu máy bay rất là nhanh chóng luôn. Họ sẽ cho khách xuống vệ sinh máy bay rất là nhanh chóng, sau đó thì sẽ nhận khách lên và sau đó đẩy lùi và tiến ra khu vực đường băng 25 trái. Và hôm nay rất là may mắn thì sau khi chiếc Airbus A321 của Thái Air này hạ cánh thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay của Air đến từ Malaysia. Đây là chiếc máy bay, đây là gọi là, mình gọi vui là máy bay của trụ sở chính đấy. Thì hãng không Air là một trong những hãng không rất là đặc biệt, họ rất thích dán và quảng cáo trên thân máy bay của họ. Và lúc nữa mình sẽ nói cho mọi người biết rằng là những cái đặc trưng, đặc điểm đó là họ sơn hay là họ dán hình lên trên máy bay thôi nhé. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A321 Neo đang thoát ly khỏi đường băng 25 trái và tiến vào khu vực bãi đỗ, thì chúng ta sẽ tới với khu vực đường băng 25 phải là nào, nơi chúng ta đang có một chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh. Đây là chiếc máy bay Airbus A320 của Air Malaysia, và chúng ta đang có hình dáng của Bí kíp luyện rồng, một bộ phim rất là nổi tiếng luôn. Và đây mọi người để ý kỹ nha, thì đây là hình họ in ra một cái mảng lớn và họ dán lên thân máy bay. Và trong một thời gian nào đấy thì họ có thể lột ra được, thay vì họ sẽ phải sơn và chi phí sơn rất là cao, thì hình dán sẽ là đảm bảo chi phí rẻ và nhanh chóng, tiện lợi, và có thể tháo dỡ rất là nhanh chóng, chứ không phải là như sơn là chúng ta phải đưa vào tẩy sơn và sau đó sơn lại một lớp sơn khác, rất là mắc tiền đấy. Sơn máy bay không rẻ đâu mọi người, và sơn máy bay là họ phải có những cái kỹ thuật và màu sơn đó cũng phải có một cái yếu tố nào đó rất là đặc trưng luôn. Nên thế họ sẽ chọn phương án là dán trên máy bay sẽ là nhanh nhất. Và mọi người có thể thấy được rằng là giả sử như Bamboo Airways đấy, có một cái chiếc máy bay thuê đấy, họ dán lên trên thân máy bay luôn, rất đẹp luôn. Họ có thể dán ở bất cứ đâu được, nó rất là đơn giản. Và sau khi mà dùng xong và không muốn cái hình ảnh này tồn tại nữa thì họ sẽ xé bỏ luôn và họ sẽ vệ sinh lại bề mặt, và lúc đấy thì máy bay lại trở về nguyên trạng như ban đầu thôi, không có gì thay đổi cả. Và như các bạn đã thấy rằng Air họ nhận quảng cáo rất là nhiều, từ quảng cáo du lịch Malaysia năm 2026 hay đến cả một cái bộ phim Bí kíp luyện rồng này, họ cũng có nhận quảng cáo hết luôn đó mọi người. Nên thế là nhiều khi mà các bạn nào mà hâm mộ một thần tượng nào đấy, rất nhiều bạn nhé đã thuê và họ dán luôn cả trên máy bay đó luôn mọi người.
dán không chỉ bên ngoài mà cả bên trong luôn, quảng cáo cho thần tượng mình, quảng cáo cho cái show đó, hay là quảng cáo cho một cái event nào đấy thì cũng có thể quảng cáo trên máy bay được đấy. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines. Và Vietnam Airlines cũng là một trong những hãng hàng không đầu tiên đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay này. Và chúng ta sẽ nhìn được cận cảnh hơn cái động cơ của Boeing 787 và các phần răng cưa đấy. Và chúng ta sẽ thấy được rằng các bánh xe hoạt động trên đường băng nó sẽ như thế nào. Nhìn như vậy thôi nhưng mà cái càng đát và cái lốp này thì sẽ có tiêu chuẩn quy chuẩn nha mọi người. Cái lốp này hình như mình nghe nói là khoảng 3-4 lần hạ cánh gì đấy thì sẽ mà khi mà mòn hết rồi thì họ sẽ phải thay một cái lốp mới. Và một cái lốp này thì giá tiền rất là cao luôn chứ không hề rẻ như những cái lốp ô tô xe máy của chúng ta đâu. Những lốp này mình thấy hình như là lốp của Michelin thì phải, cái hãng sản xuất lốp mà có luôn cả đánh giá ẩm thực đó mọi người. Đó thì thường mình hay thấy có cái lốp đấy. Và mọi người muốn xem cái kiểu mà thay lốp này có thể lên các trang TikTok của các anh kỹ thuật ở các ba cô của Thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội á, lâu lâu các anh hay phúc về cái thay lốp máy bay như thế này cũng rất là thú vị đấy. Đây cũng là một trong những cái mà mọi người có thể tham khảo được. Vietnam Airlines đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay Boeing 7879 này rất là lâu đời rồi, và từ những ngày đầu mà khi mà dòng máy bay này ra mắt. Đặc trưng rất là đặc biệt đó là ở triển lãm hàng không Paris Pháp á, thì có một màn bay biểu diễn rất là ấn tượng khi mà các người lái của nhà máy sản xuất Boeing họ đã kéo chiếc máy bay này lên rất là cao, gần như là 45 độ á, bay một màn bay biểu diễn cực kỳ ấn tượng. Còn đây là một chiếc máy bay khác của chúng ta có thể nhìn rất là rõ rằng là cái phần mũi có vẻ là hình như họ đã phải thay cái phần ốp ở phần mũi trước, có vẻ là nó không tiệp màu với cái màu phần cũ đúng không mọi người. Và chiếc máy bay này mang số đăng bạ VNA 867 và đây mọi người thấy không, Boeing 787 là một trong những kết nối xương sống giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội với sức chứa lớn và chuyên chở rất là lớn, tiết kiệm nhiên liệu. Và do hiện tại thì giá xăng Jet A1 mà để vận hành cái máy bay này thì đang rất là cao, nên thấy những cái dòng máy bay mà tiết kiệm nhiên liệu như thế này thì cũng được rất là ưa chuộng. Và nghe nói đâu đó thì hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways, đây là nói hơi bên ngoài một tí nha mọi người, Sun Phú Quốc Airways sẽ nhận những chiếc máy bay Boeing 787 và nhập lên tới 20 hay đến 40 chiếc Boeing 787 động cơ như đó. Khi đó thì chúng ta sẽ thấy bầu trời Việt Nam sẽ rất là nhiều máy bay Boeing luôn đó. Và bây giờ thì chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines đang nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ nhà ga T3. Và bạn lưu ý rằng nhé, Vietnam Airlines hiện tại đang làm thủ tục quốc nội tại nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất nha. Để mọi người có thể đi bị lạc về T1 á, thì nếu mà mọi người đang ở T1 á, mà bị lạc qua T1 á, muốn qua T3 thì mọi người có thể đi xe buýt nối chuyến nha. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 737 MAX của China Southern Airlines, một hãng hàng không đến từ Trung Quốc với chặng bay rất đặc biệt kết nối giữa Việt Nam và Trung Quốc. Và China Southern đang có rất là nhiều chặng bay tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất, đặc biệt kết nối Quảng Châu với Tân Sơn Nhất. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 737 MAX này. Đấy mọi người thấy không, những chiếc động cơ của Boeing 737 MAX thì nhìn rất là, cái phần răng cưa nhìn rất là giống với dòng máy bay Boeing 787. Thì từ Boeing 787 trở đi thì nhà máy của Boeing họ sẽ sản xuất cái răng cưa như vậy, giúp giảm thiểu tiếng ồn và cải thiện hiệu suất rất là cao. Còn bây giờ đây là một chiếc máy bay mà của Bamboo Airways thuê đây. Mọi người sẽ thấy rằng cái chữ Bamboo và các logo nhận diện thương hiệu của hãng họ sẽ là sơn lên. Còn đây là động cơ CFM 56 đây, và họ có cái 4 cái miếng cản lực đó, họ mở bung ra như thế này, nhìn như một bông hoa luôn, rất là đẹp. Và khi mà thổi ngược kết thúc thì nó sẽ đậy vào động cơ, lúc đấy động cơ nó sẽ phẳng luôn và như chúng ta sẽ không thấy đâu. Nhưng mà đây là sẽ khi mà nó hoạt động thì nó sẽ nở ra như một bông hoa như thế này, nhìn rất là đẹp luôn. Và mình thích cái động cơ CFM 56 này hơn, nhìn nó rất là sinh động, sống động luôn. Và khi nhìn vào thì nó giống như hai bông hoa ở hai bên cái cánh máy bay vậy á. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay khác nha mọi người. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải, và chúng ta sẽ nhìn cận cảnh hơn về cái phần động cơ cũng như là cái phần bánh xe của Airbus A350 nào. Và Airbus A350 thì cái càng đáp nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với dòng máy bay Boeing 787.
Và dòng máy bay Airbus á, thì cái càng đáp nó cao hơn rất là nhiều. Boeing 787 thì càng đáp nó hơi bị lụt. Và trừ Boeing 757 của nhà Boeing thôi thì là nó còn cao, chứ còn tất cả các dòng máy bay khác của nhà Boeing thì nó sẽ thấp hơn so với Airbus. Và chiếc máy bay này đã thoát ly đường băng 25 phẩy trong vào buổi chiều nắng rất là đẹp luôn. Và mọi người biết không, đây là một trong những cái quán cà phê mà chúng ta sẽ ngắm nhìn được máy bay rất là gần. Và hôm nào đấy mình rảnh mình sẽ làm một cái bài review về quán cà phê này và hướng dẫn mọi người tới quán cà phê này nhé. Rất là đẹp luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, và chiếc máy bay này là Airbus A350-900 tiếp của Vietnam Airlines. Mọi người thấy không, những chiếc máy bay thân rộng của Vietnam Airlines thường xuyên đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn. Họ đến liên tục và đi liên tục luôn. Những cái dòng máy bay thân rộng này thì thời gian bay trên trời có nhiều hơn thời gian nằm dưới đất đấy. Và chúng ta đang thấy động cơ của máy bay, và chúng ta sẽ thấy được cái càng đáp và cái bộ lốp của máy bay đây. Đây là động cơ được sản xuất chuyên biệt cho dòng máy bay Airbus A350 đó, nên đây chúng ta cũng sẽ thấy rất là đặc biệt, đặc trưng luôn. Và kể cả cái âm thanh của nó cũng sẽ rất là khác. Mình có một người bạn họ có thể nghe được cái, không cần nhìn mà họ nghe được tiếng, họ cũng đoán được rằng là đâu đấy là dòng máy bay gì hay là sử dụng động cơ nào đó. Họ có rất là, họ nghe nhiều đến nỗi mà họ quen luôn mà mọi người. Mỗi động cơ đều có một cái âm thanh riêng, cái âm thanh đặc trưng riêng của nó. Còn bây giờ thì Airbus A350-900 đang nhanh chóng thoát ly và tiến về khu vực bãi đỗ. Mọi người biết không, thì Airbus A350-900 về đến với Việt Nam là một trong những sự kiện rất là đánh dấu, một sự kiện rất là lớn. Và chỉ sau một vài hãng hàng không thôi, Việt Nam chúng ta là một trong hai hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác vận hành cái dòng máy bay thân rộng này. Trước đây thì còn có nhiều sự nghi ngại, nhưng mà ngày nay chúng ta thấy được rằng dòng máy bay Airbus A350-900 đã chứng minh được cái khả năng của mình. Còn bây giờ thì mời mọi người đến với hình ảnh của chiếc Boeing 777-300ER của Eva Air cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này đặc biệt là có màu sơn của Hello Kitty đây mọi người. Và chiếc máy bay đang cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.